Trở lại một câu, một chữ trong cái điều Hùng vừa nói nè. Hùng nói ma giáo, nhưng mà họ xưng họ là Minh giáo chứ không phải ma giáo. Và từ chữ Minh mình nhớ tới tên mình. Và cũng nhiều người nhắc là Minh đây á, trong bất bình tắc Minh, đúng không? Nghĩa là vạn vật khi mà bất bình thì nó có cái tiếng kêu. Thì Minh đây có người diễn giải là cái sáng, cái vẻ sáng của viên ngọc chẳng hạn. Nhưng mình thích cái ý thứ hai hơn, là cái bất bình mà sẽ kêu lên. Thành ra nó mới đi vô cái hướng mình thường nói với mọi người là làm nghề có vẻ tùm lum nghề, nhưng vẫn đi chung một cái mẫu số chung là nói giùm những người không nói được. Dạ đúng. Thì vậy thôi. Thật ra hồi xưa em đọc truyện kiếm hiệp, em thường rất thích phe không phải là chính giáo. Tại vì em luôn cảm thấy chữ chính giáo đó là tự phong, nhưng mà chưa chắc. Trong khi chánh giáo thì họ nó giống như là những cái đạo lý, triết lý, nó giống như cái xiềng xích vậy đó. Còn minh giáo là gì? Thì đối với em á, cách em nhìn đó là đôi khi họ có sự tường minh. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với Education mùa thứ 4 với chủ đề trưởng thành. Hôm nay Hùng rất là vinh dự có cơ hội được gặp gỡ và trao đổi với nhà văn đạo diễn Nguyễn Thị Minh Ngọc. Cô là người đồng sáng lập nhóm Tuổi Trẻ Cười Sống, câu lạc bộ đạo diễn thể nghiệm, vốn là tiền thân của nhà hát sân khấu nhỏ 5B. Ngoài ra cô còn là người đầu tiên đưa hai vở Người đàn bà thất lạc và Chúng tôi lên sân khấu Off ở Broadway, New York. Cô là tác giả các phim nổi tiếng như là Hải Nguyệt, hay đồng tác giả với Bùi Thạc Chuyên của phim Sống trong sợ hãi đạt giải thưởng Cánh diều vàng 2005, Ngọc Viễn Đông, hay là đồng tác giả với Leon Quang Lê với phim Sông Lan đạt giải thưởng Bông Sen Vàng năm 2019. Đầu tiên thì em xin phép đại diện ekip của Education cảm ơn cô đã nhận lời đến chia sẻ với tụi em và những bạn khán thính giả của mùa thứ 4. Em xin phép rất là cảm ơn cô. Bây giờ để đáp lại cái lời cảm ơn đó thì nói vậy nó mới hay nè, là mình cảm ơn nhau. Dạ. Được ngồi ở đây mình nghĩ cũng là một cái hân hạnh. Tại mình sống trong cái lúc mà cái quỹ thời gian nó ít quá đó. Thành ra các bạn không thể tưởng tượng là tôi coi mấy chương trình các bạn tôi cũng mong ủa tại sao mình không ngồi chỗ đó ta? Tại vì mình cũng có cái nhu cầu mình muốn kể. Chứ mình nên nghĩ là nếu mà mình bị đi sớm quá cái uổng không có kể lại hết những cái ba chìm bảy nổi sáu linh đinh cho mọi người nghe. Yeah. Chứ thành ra là đây là các bạn đừng cảm ơn, phải nói mình cảm ơn nhau đi. Em nghĩ là đúng là có một cái nhân duyên. Có nghĩa là giống như hôm trước em có gặp cô, em có chia sẻ là em biết cô tại rất nhiều năm trước đây rồi, từ 2003 khi mà tụi em hoạt động ở tình viện Nguyên SEA Games, và tụi em rất là muốn tìm đến cô Minh Ngọc để xin cô đạo diễn cho một cái vở kịch của tụi em. Mọi người lúc đó em nhớ là mọi người luôn nói với em á là cô luôn luôn sẽ say yes, cô sẽ không bao giờ nói không. Và thật sự là khi em đến thì thật ra cô không biết là thật ra hôm đó tụi em có đến, nhưng mà thấy cô rất là vất vả. Cô rất vả thì lúc đó tụi em nghĩ là nếu tụi em mở lời thì lại tạo thêm một sự vất vả cho cô nữa. Nên đó là lý do mà em không có nghĩ là cái năm đó là năm 2003 và đến giờ là 20 năm rồi. 20 năm rồi. Sợ hả? Rồi lại cô cháu mình lại có dịp tình cờ lại gặp lại nhau trong một cái dự án, rồi hôm nay em lại có cơ hội được nói chuyện với cô. Cung cấp thêm chi tiết nữa. Có lúc thành đoàn nhờ làm chương trình đó mà nói thẳng, tại vì tụi em biết chị lấy giá bèo không có chặt chém. Nếu như vậy thì em sẽ rất muốn hỏi cô là tại sao giá bèo, tại sao cô lại không chọn mình một cái giá cao để thể hiện được cái giá trị trong cái công việc của cô? Bởi vì rõ ràng là nhìn cuộc đời của cô, nhìn những cái vở diễn của cô, nhìn những cái tác phẩm của cô thì em nghĩ là nhà văn đạo diễn Minh Ngọc xứng đáng được gọi là một cái tên đứng đầu trong cái lĩnh vực này. Thì tại sao cô lại không đưa một cái giá cao cho cái giá trị công việc của mình? Có lẽ là tại sống độc thân một thời gian khá là lâu. 51 tuổi là tôi mới chính thức là gọi là lên xe hoa. Thành ra trong một cái cuộc sống độc thân mà nhiều khi mình sống tới lúc sáng dậy tới 6 giờ chiều mới thấy đói nó. Ủa sáng giờ mình chưa ăn. Thành ra là
không có nhu cầu gì, chắc người ngoài người ta cũng nhìn vô, người ta thấy mụ này chắc không có nhu cầu cơm áo gạo tiền, con khóc nợ kêu hay sao đó, thành ra là họ nghĩ là kêu mụ này làm thì chắc là hy vọng là giá không có cao, sức họ có thể trả được. Mình làm là mình nhận lời là mình làm thôi, chứ không có nhiều khi là làm xong rồi người ta mới hỏi, người ta đưa nhiều nhận nhiều, đó có cái thói quen vậy. Em đoán á là sẽ có những cô chú sẽ lấy một cái chi phí cao hơn, thì lúc đó cô có chạnh lòng không? Cô có suy nghĩ lại không phải đó là chạnh lòng, mà mình năn nỉ cái người trả cho mình cái giá bèo á, mình nói đừng tiết lộ cái giá này, bởi vì đồng nghiệp sẽ mắng là mình đại hạ giá cái thù lao đạo diễn. Thế trong khi tụi tôi lấy 1 triệu, bà lấy có 200.000, mà 200.000 này có nhiêu, tại vì có một người trưởng đoàn cũng nổi tiếng khóc với mình nói em ơi đoàn giờ xuống lắm, phải bán cái xe đi, không có đủ xăng cho anh em nữa. Thì mình thấy vậy thì nói thôi em cầm tiền xăng nha, thì mình cầm tiền xăng thôi, nhưng mà phải dặn là tuyệt đối không được cho đồng nghiệp biết họ sẽ mắng. Nếu bà đại hạ giá kiểu này là giống như tụi tôi bị cao quá, trong khi bà lấy giá bèo thì người ta sẽ mời bà. Vậy em có thể hỏi là lúc đó cô làm việc vì điều gì không? Thường là vì cái giọt nước mắt đó người ta ngồi người ta khóc với mình. Cũng như sau này cũng có nhiều trường hợp đó mà mình làm xong mình thấy khán giả rất là đầy, nhưng mà cái người bầu nói chứ chị mà không lỗ mấy ngàn đồng đó là xe hơi cán chị. Mình nghĩ người lớn tuổi người ta đã dám lời thề với mình vậy thôi, mình cũng thành ra có những chương trình mà đi gọi như đi một thời gian mà bị âm. Yeah. Không những không cầm thù lao được mà bị âm là tại vì lúc đi lỡ Hùng Dũng nói với ông chồng là đi 10 mấy ngày, tính ra làm neo á 1.100 đô thì ít ra mình cũng cầm được, đi 12 ngày ít ra cũng cầm được 1.000 đô về, nhưng mà về nhà không có, thành ra phải tìm cách lấy tiền túi để cầm đưa cho ông chồng, chứng tỏ là một vợ cũng có giá trị. Tại vì mỗi lần có ai nhắn cái ông nói đi em, đi nữa đi, phấn đấu làm nữ hoàng diễn chùa. Ông mỉa kiểu vậy đó, ông mỉa mai kiểu vậy thì em biết một vợ đi là thường là tay không đi về. Thực ra vậy em rất là tò mò về cái thời điểm đó. Em nói cái thời điểm cô trẻ hơn, ở khoảng 20 mấy 30, cái độ tuổi mà người ta hướng tới cái chuyện là chứng minh cái vai trò mình quan trọng và muốn giành được cái sự thành công á, thì lúc đó cô có ý niệm về sự thành công không? Và cái sự thành công nếu cô có ý niệm đó thì sự thành công với cô nghĩa là gì? Tại vì hên á, là trước 75 á, mình cũng đã có lúc rồi gọi là đỉnh cao, rồi là đậu thủ khoa rồi, và có những lúc bị trường đuổi học rồi, thành ra là được trải nghiệm những cái chuyện đó rồi á, cái cảm nhận cái sự vô thường nó gần với mình. Đó là nhớ một câu kinh ở trong Ma giáo, trong mấy chuyện của Kim Dung á: sống chẳng lấy gì làm vui, chết chẳng lấy gì làm khổ, người đời thương ta, lo âu hoạn nạn quả thật quá nhiều, ước gì ngọn lửa thiên này thiêu tấm thân tàn của ta. Ra có vẻ bị thấm đẫm chương trình đó, thì mình sống khinh khoái, mà bạn bè anh chị em nhiều người cũng rất là thấy đang sống trong cuộc chiến tranh, mà trong chiến tranh thì mình vẫn còn là qua tuổi teen rồi, thì thấy bạn bè tới sống đó mất đó, chung quanh mình rất là phù du, rất là bọt biển vỡ tan rất là nhanh, thành ra thôi được cái gì thì vui, không được cũng sao. Vậy em có thể hiểu là thật ra bởi vì mặc dù ở thời điểm đó nhưng mà cô đã trải qua rất là nhiều chuyện, những cái thăng trầm, và rồi lại là một người mê kiếm hiệp nữa. Thật ra em cũng là người rất là mê kiếm hiệp. Em cũng rất là mê Kim Dung, và em cứ nhớ là em hiểu từng cái câu trong tác phẩm của Kim Dung theo những cách khác nhau, những giai đoạn khác nhau. Sau này thích Cổ Long nha, có đọc Cổ Long không? Dạ, em rất mê. em đọc đừng hết. Nhưng mà để quay lại cái ý mà cô nói đó, là thật ra là giống như cảm giác sống trong đời á, bởi khổ, đặc biệt là khi mình nhìn những người trong Ma giáo khi họ nói á, đúng không? Giống như họ chỉ muốn nó thiêu cháy bản thân của họ đi. Có nghĩa là họ biết họ đang rất khổ. Họ đang rất khổ nhưng mà họ vẫn phải tồn tại. Họ vẫn tồn tại. Vậy nếu vậy thì em rất muốn hỏi cô là cái sự tồn tại ở thời điểm đó của cô có nghĩa là gì? Trở lại một chữ trong cái điều Hùng vừa nói nè, Hùng nói Ma giáo, nhưng mà họ xưng họ là Minh giáo chứ không phải Ma giáo, và từ chữ Minh
mình nhớ tới tên mình. Và cũng nhiều người nhắc là Minh đây á, trong bất bình tắc Minh, đúng không? Nghĩa là vạn vật khi mà bất bình thì nó có cái tiếng kêu, thì Minh đây có người diễn giải là cái sáng, cái vẻ sáng của viên ngọc chẳng hạn. Nhưng mình thích cái ý thứ hai hơn là cái bất bình mà sẽ kêu lên. Thành ra nó mới đi vô cái hướng mình thường nói với mọi người là làm nghề có vẻ tùm lum nghề, nhưng vẫn đi chung một cái mẫu số chung là nói giùm những người không nói được. Khi em coi lại cái em có cơ hội giới thiệu cho tất cả bạn khán thính giả về cuộc đời của cô, thì em nghĩ cô sẽ không nói về cuộc đời mình như vậy. Nhưng mà em xin phép lấy cái vai trò là người đứng ngoài, là thế hệ sau, em nói là đây là một cuộc đời lớn với em. Cuộc đời lớn giống như em có cảm giác là cô đã sống được rất là nhiều nhân sinh, rất nhiều kiếp nhân sinh trong một đời. Đó là điều may mắn. Rất là may mắn, coi là từ những cái vai trò khác nhau, ở những cái giai đoạn khác nhau, ở những cái thời điểm khác nhau và ở nhiều nơi khác nhau. Và cái mà em cảm nhận được đó là, nhưng mà thật ra đối với em nó chỉ xung quanh trên một cái ý tưởng thôi. Đó là mang những cái cuộc đời của những cái người yếu thế mà mang lên trên sân khấu, trên phim ảnh, trên tác phẩm, trên mọi thứ, và ẩn trong đó một cái sự tôn trọng. Thì em luôn cảm thấy nó là một cái cuộc đời lớn trên một cái ý tưởng lớn, nhưng mà nó đang diễn đạt ở nhiều cái hình thức khác nhau. Thì cô có đồng ý với em không? Thực sự ra ai đi nữa cũng do hai người nào đó sinh ra. Yeah. Thành ra mình nghĩ mình có lớn đến đâu, giống như Tôn giả có lớn đến đâu cũng không nhảy khỏi cái bàn tay của Phật Như Lai. Thì mình cũng nghĩ sở dĩ mà mình làm được một phần nào đó thì phải nói có ông già với bà già. Nhất là bà già cực kỳ là khí chất. Bà già là bị bắt oan, bị Pháp bắt oan, nhưng mà vào đánh quá đó. Nội thì cổ tích cho mình thời mới lớn là chuyện bà già ở trong tù. Rất là nhiều chuyện hay. Mà bà như thế là bà tiếp xúc với những nhân vật cách mạng lẫn những nữ gangster, để bà rút ra một cái thái độ sống là gặp Phật thì lại, gặp quỷ thì trừ. Yeah. Tính hành động của bà cao lắm. Nhiều khi mình thấy mình rất hèn thua với bà. Nhiều khi mình chỉ dám nói thôi, hoặc là mình thấy cái gì có thể là ảnh hưởng tới, kêu lại như Hùng nói là chuyện lớn á, đại sự á, mình sợ mình vì nóng máu cái chuyện nhỏ này nó hư sự đi, thành ra mình ngừng. Bà là một người, bà xách cái giỏ đi chợ, ngang qua một cái chỗ bà thấy một cái ứng viên dân biểu tóc bạc, rồi là ông hồi đó nổi tiếng là thành phần thứ 3 là ông Trương Gia Kỳ Sanh, giờ dân biểu Trúc Viên á. Ông đang đứng micro thì có một cái cậu chắc là bị được nhận tiền hay sao đó, cầm một cái lọ mực gì liệng lên cái áo trắng của ông. Thế bà liệng cái giỏ đi chợ, bà thộp cổ cái cậu thanh niên đó. Còn nói nè, người ta đáng cha chú nha. Giờ bà không cần khuynh hướng chính trị nữa, mà bà nói đầu tiên là phải kính lão. Không thể mà cầm một cái lọ mực mà liệng bôi một cái áo trắng của ông như vậy, là bà thộp cổ cái thằng đó phải sợ một nước luôn. Là thái độ của bà vậy, bà làm ngay làm liền. Còn mình nhiều khi mình còn hèn, mình còn ngó tới ngó lui. mình còn muốn có nhiều trải nghiệm khác, đúng không cô? Với lại nhiều khi mình cũng cảm giác là nhiều người nói ô sao Minh Ngọc không nói này nói nọ, mình cứ nói ô con chim nó muốn hót nó phải giữ cái cổ họng chứ. Bây giờ anh suối thì sao cổ họng tôi bị cắt, sao tôi nói, còn bà không sợ. Nên mình nghĩ là cần hơn nói về cá nhân mình, là những người mà mình học được. Mà cái bài học lớn nhất là bà già đó. Bà già rất là cuộc sống rất là khinh khoái. Một người mình cũng học nữa là bà cô giáo của mình là cô Tường Trân. Cổ cũng chết trong một cái tai nạn rất là thương tâm, là cổ là đi học Liên Xô về mà sống không đủ. Thành ra là sáng trước khi đi dạy là đi mua thức ăn cho gà về, và chống cái chân trên cái xe đạp là bị một cái xe tải nó cán tới. Mà cổ cực giỏi và một người có trái tim rất là lớn. Và nhờ cổ khi mình đi nước ngoài á, mình mới khám phá ra là mình ngang hàng với rất nhiều thầy cô ở nước ngoài. Tại vì cô Tường Trân của mình là học trò của cô Knyaben. Cô Knyaben là đệ tử của ông Stanislavski, là giống như chủ thuyết hệ thống diễn hành động mọi thứ, mà bây giờ rất nhiều tài tử nổi tiếng của Hollywood đã học qua những trường đó.
Và thành ra rốt cuộc tính ra đó là vai vế mình lớn vai luôn. vế mình ngang với rất nhiều người giỏi bên đó mà làm thầy. Ví dụ như có một cái bà đó cũng soạn cuốn sách mà bà làm coach cho một cái đoàn làm phim á, bà làm coach cho Nicole Kidman này nọ đó, bà cho mình cuốn sách đó thì mình thấy mấy cái này tụi mình làm từ đời nào rồi, mà dĩ nhiên nếu mà mình làm á, mình dư sức mình hướng dẫn được, mình coach được cho những cái người nổi tiếng như vậy, mà chỉ vì tại vì mình không có điều kiện với môi trường thôi. Nhưng mình đó là mình rất là may khi mà được học cô Tường Trân, và tôi với lại cô Tường Trân luôn luôn tìm ra những cái phương pháp sư phạm mới là sao cũng cùng đi tới mục đích để diễn viên nó rút cái ruột nó ra, những cái suy nghĩ nội tâm của nó để nhét cái hồn của đời sống của nhân vật nó vô. Bây giờ nó là Nguyễn Văn Y, có lúc là nó Nguyễn Thị X mọi thứ, thì cái cách nào thì mình với bả đã nghĩ ra những cái cách mà trong trường nó nói hai bà cô khùng. Có những cái vở diễn mà không cho nó nói mà không phải kịch câm, vở tốt nghiệp luôn, mấy lớp khác nó nói trời hai bà này khùng quá. Nhưng mà khi mà như lớp của Hữu Châu với Hồng Đào đó, qua được mấy lớp đó rồi họ trở thành những người cực giỏi. Y vậy nè, các bạn bơi qua sông, các bạn cần phao, đằng này rứt phao ra, lời là phao. Thế là luyện cho nó là cũng vào kịch đó tình huống đó ha. Thì bây giờ không phải lưỡi anh còn, nhưng mà anh không được nói, anh không được quyền nói. Anh dùng cái hành động gì để anh trao đổi, thấu hiểu và đạt mục đích tối cao. Thì những cái vở đó tụi này đã tước lời, áp bức sinh viên phải làm như vậy. Và chưa có, trước và sau mình với cô Trân chưa có ai dám làm vậy. Nhưng mà cái đó nó hiệu quả về lâu về dài. Khi ra đời rồi các bạn đó đi dạy lại, đi làm diễn viên mới là thầm cảm ơn hai bà cô khùng. Cô biết không, em đang thật sự rất là tận hưởng một nói chuyện này. Em nghĩ là chắc là em sẽ hủy một cái buổi học tiếp theo để có thể nói chuyện nhiều hơn với cô, bởi vì thật ra là không có dễ mà có cơ hội được nói chuyện với một người mà có một cái hiểu biết nhiều về cuộc đời như vậy. Tại vì nó vẫn là education đó cô, nên em phải có nhiệm vụ là nó tóm lại thành những bài học nó nghe nó giáo dục một chút. Em có thể nghĩ thứ nhất là em có thể nghe được là đầu tiên là đó là sự biết ơn. Thật ra cô cháu mình cũng có trao đổi ở cái lần đầu tiên và cô cháu mình gặp đó, nói từ đầu rồi là tôi cảm ơn, chúng ta cảm ơn nhau. có nghĩa là cái sự biết ơn rất là quan trọng, tại vì cái sự biết ơn đó nó xây dựng mình cái sự khiêm tốn, cho mình nhớ lại những cái nguồn cội rồi, và khiến cho mình có những cái nền tảng giá trị chung mà khi mình đi tiếp. Em thấy những người có tư cách lớn á thì đều thường sẽ muốn nói, đều luôn tranh thủ cái cơ hội khi mỗi lần đi chia sẻ đều nói một cái lời biết ơn với những người thầy lớn của mình. Thì em nghĩ đó là cái điều đầu tiên mà em muốn cô động lại để cho những cái bạn trẻ có thể nghe education, các bạn ấy có thể suy ngẫm. Rồi thứ hai nữa là em muốn quay lại cái chuyện về Ma giáo và Minh giáo. Với thật ra hồi xưa em đọc truyện kiếm hiệp đó cô, em thường rất thích phe không phải là chính giáo. Tại vì em luôn cảm thấy chữ chính giáo đó là tự phong, và họ cho rằng những người khác họ là ma, nhưng mà chưa chắc. Trong khi chánh giáo thì họ, nó giống như là những cái đạo lý, triết lý, nó giống như cái xiềng xích vậy đó. Nó cứ gông xiềng họ, nó nặng nề lên họ. Và thường mình sẽ nhìn thấy đặc biệt trong tác phẩm của Kim Dung, những nhân vật đáng ghét nhất. Còn Minh giáo là gì? Thì đối với em á, cách em nhìn đó là đôi khi họ có sự tường minh hơn so với người khác. Có nghĩa là họ biết được là khi họ không phải gắn chặt mình một cách mù quáng vào cái tốt, vì không có xấu thì lấy gì có tốt, và ngược lại không có thấp thì lấy gì có cao. Nó là một cái chủ thể thôi. Mà khi họ nhìn như vậy thì họ sẽ hành động những cái gì mà họ chẳng, đó trên cái khung giá trị của họ, cho gì cái gì họ cho là đúng, chứ không phải cái gì thế giới cho là đúng. Thì con nghĩ lúc đó họ xứng đáng được gọi là từ Minh giáo. Thì em tin là đó là cái mà tại sao sẽ tạo ra một nhà văn đạo diễn Nguyễn Thị Minh Ngọc lúc thì thủ khoa, lúc thì bị đuổi học. Bởi vì
em tin là cô đã lựa chọn cái chuyện là mình làm thứ mình tin tưởng, mình thứ mình tin tưởng. Và đồng thời thì đây là cái điểm thứ hai em muốn tóm tắt cho những cái bạn trẻ khi nghe education. Cái điểm thứ ba nữa là thật ra một cái trải nghiệm của em là thật ra là em rất hiểu từ chính phái là cách đây mấy năm em có làm một vài chuyện không tốt, và cái cảm giác của em rất là khủng khiếp. Nhưng bắt đầu em mới nhận ra là hóa ra là mình phải đi qua cái đó mới thấy là chúng ta đều giống như nhau, không ai cao hơn ai cả, cũng chẳng ai tốt chẳng ai xấu. Cái điều chúng ta hướng tới là cái gì thôi. Thì đó là một cái điều mà em cũng rất là biết ơn cái trải nghiệm đó, và biết ơn cái người mà ra vốn một quan hệ rất là thân thiết với em, mà em đã làm điều chưa đúng và em đã học được. Và cái chuyện em cho rằng cái người đó chính là một người thầy lớn của mình. Quay lại cái chuyện là diễn mà không có lời, thì em muốn hỏi cô một cái ý. Có phải lời nó chính là luôn là một giới hạn, nhưng mà cái cảm xúc, tức là chúng ta sẽ có những cái thứ nó đã được, đó là bản năng con người, đúng không? Và những nhu cầu được chấp nhận hoàn toàn là mình, nhu cầu được yêu thương, nhu cầu được hạnh phúc, nhu cầu được an toàn, nhu cầu được cái sự minh bạch, biết phía trước mình là cái gì. Thì có phải là diễn xuất của cô, những cái diễn thử nghiệm mà cô vừa chia sẻ với tụi em á, có phải nó không dựa trên cái tinh thần đó không? Khi mình cắt đi những cái ngôn ngữ, là cắt đi, thì khi mình nói tiếng Việt thì người Mỹ không hiểu, nhưng khi người Trung họ nói tiếng Hoa thì người Việt mình không hiểu. Nhưng mà chúng ta đều có thể hiểu dựa trên những cái hệ thống ngôn ngữ, biểu tượng và cảm xúc, hình ảnh. Thì có phải đó là tinh thần mà hai cô đã dạy và đào tạo ra những thế hệ diễn viên rất là xuất sắc không? Mình nói khởi đầu bằng cái này thì có thể nó rất gần với cái giáo dục, là cũng từ chuyện chưởng nó có cái từ kêu là vô chiêu thắng hữu chiêu. Yeah. Hữu chiêu là gì? Chiêu là phương pháp, là sách giáo khoa, là nhiều thứ. Nhưng mà tại sao phải dùng tới vô chiêu mà vô chiêu lại thắng? Vậy thì hữu chiêu để làm gì? Khi mà vô chiêu lại thắng, vậy thì học để làm gì? Nếu mà vô chiêu thắng, thành ra tiếng là vô, nhưng thật ra là cái vô đó nó cũng rất là đầy. Nó là của thấy hữu chiêu không ổn rồi mới đi qua cái trạng thái vô chiêu thì mới thắng được. Thành ra nhân chuyện mà cô Trân mà mình kể đó, thì mình kể luôn á, có nhiều điều tụi này làm mà không nhớ. Có một bữa thấy Hồng Đào nó trả lời một cái phỏng vấn, nó nói hồi đó đó học trong lớp có cô giáo mới bắt đi làm cái bài tập mà đóng những con súc vật. Thì hồi đó cái học kỳ đầu mình với cô Trân thường bắt vô trường mù nè, để biết cảm giác người mù, rồi về đóng lại sao, rồi đóng con chó con mèo. Cái Hồng Đào nó nói cả cái lớp xài hết mấy con rồi, con chó con mèo con gà gì là khỉ rồi dễ làm nhất làm hết trơn à. Cái Hồng Đào nói giờ hết con giờ làm sao, chỉ làm con sâu. Con sâu là sao? Con sâu có nghĩa là nằm cái đó mà nhúc nhích thôi. Hành động tối giản. Đó thì Hồng Đào nói tôi cứ nhúc nhích hoài, tới lúc cô giáo cô mới hỏi là em lúc nào em hóa thành con bướm. Thì tôi nói Đào, lúc đó là cái người kêu em làm con sâu á, cô giáo mà em nói là tôi hay cô Trân? Nói cô chứ ai. Mình cũng không nhớ luôn á. Mà mình nhớ là có những cái đó do cái tình huống nó nảy ra, thì nó thành bài hồi nào không hay. Nó thành bài, cái bài là do cái tình huống bữa đó trong lớp không hết con nó mới làm con sâu, mà cái bài đó nó theo con Đào hoài à. Trong khi mình ra cái đề đó mà mình không nhớ, tại vì mình chỉ ra đề là xúc vật, mà tại xài hết cái nó ra cái đó. Thành ra cái vô chiêu là vậy, không có công thức cho con mèo, con chó, con gà, hay là công thức nào để làm xúc vật, thì nhờ không ai ôm hết con rồi chị mới làm con sâu đó. Thì không biết càng lúc càng đơn giản xuống đúng không cô? Yeah, thì mình không biết có trả lời vậy là có đúng cái điều như. Dạ chính xác. Con giống như em hiểu rồi đó, giống như là mình một cái thảo luận mà hay nói là ai là người có võ công cao nhất và đâu là môn võ học cao nhất của Kim Dung, hiện mọi người nói là Thái Cực Quyền, Thái Cực Kiếm của Trương Tam Phong. Vì vô chiêu và hoàn toàn dựa trên trời đất và dựa trên đối thủ.
Đối thủ là công vô cùng mạnh mẽ thì vô cùng uyển chuyển nhẹ nhàng. Đối thủ mà nhẹ nhàng thì thái cực, trở nên một cái năng lượng khác. Thì em tin là như nói là tại sao có cũng người cũng viết chuyện kiếm hiệp, nhưng mà rất ít người có thể được tôn vinh giống như là Kim Dung hay là Cổ Long. Thì em trên góc nhìn thiển cận của em thôi, thì em luôn nghĩ là bởi vì các thầy đó đều đã đạt đến hiểu được cái bản chất của cuộc sống, và các thầy đã diễn giải ra một cái khung cấu trúc rất là rõ ràng để mà đại chúng có thể hiểu được. Và càng đọc thì càng thấm, càng đọc thì càng say mê. Thì em nghĩ đúng là chắc là cô sẽ không có nhớ được cái đề bài cô đưa ra đâu, nhưng mà đúng là càng lúc sẽ càng khó lại, đúng không? Cái dễ ban đầu là những nhóm động vật mà họ có quá nhiều khung hành động để diễn, càng lúc càng đơn giản xuống. Nhưng mà rõ ràng tự nhiên, nhưng mà em thật sự cảm thấy rất là enlightened, cảm thấy rất là được vỡ òa khi mà nghe đúng là diễn tiếp đi khi thành bướm thì nó sẽ như thế nào. Cái quá trình mà thì lúc em nghĩ là phải diễn cái bên trong là chuẩn bị vươn mình rồi một cái khao khát mà có thể được bung ra, và em có thể tưởng tượng được cái này nó sẽ rất đẹp. Và chắc là cô sẽ không bao giờ biết là cô đã gieo một cái tụi em hay gọi là fundamental. Tức là em hay nói là mọi người thường không phân biệt được giữa cơ bản và căn bản. Basic nó khác fundamental. Cái fundamental là cái mà cái khung nền của cô, xong mình cứ không ngừng đi. Thì em tin là mọi người sẽ được học với cô sẽ vô cùng biết ơn điều đó. Mình phải kể thêm một cái bài của cô Trân nữa, chứ không phải kể bài của cô Ngọc không. Cô Trân cổ có những cái bài này là một đứa nhỏ nó bị không còn tay chân, nó bị giống như bị trói rồi đó. Bây giờ nó chỉ còn không được nói nữa, nó chỉ còn đôi mắt thôi. Mà làm sao nó diễn tả được là nó đói, nó muốn ăn. Thì những cái tay mà diễn bằng ngoại hình này nọ đó, mà bị mấy cái bài tập đó trị thì chữa được cái bệnh đó. Đó, các bạn thử hình dung coi. Không còn tay chân để quơ quào nha, miệng không thể nói được nha, chỉ còn có đôi mắt à. Thì bây giờ bằng cách nào? Chỉ bằng cái khí giới, cái ngôn ngữ có thể toát ra được bằng cái ánh mắt thôi. Thì làm sao để có thể chung quanh người ta hiểu được mà người ta đem đồ ăn tới cho mình ăn. Ánh mắt cái diễn tả cái sự bây giờ tôi rất cần thức ăn, nếu không tôi chết tại chỗ. Thì cũng là một bài tập hay của cô Trân. Còn cô Trân cũng có, cô đi ra một cái đoàn hát đó, cô đi casting. Thì có một cái cậu bây giờ cũng thành danh trưởng thành rồi mà nói: trời ơi cô ơi, cô Trân cổ ra em một cái đề á, cổ nói em nói 3 chữ thôi mà giống như cả cuộc đời của em á, mà em vỡ òa ra luôn á. Đó là 3 chữ: tôi bị oan. Cổ nói đi em chỉ cần nói 3 chữ ra. Thì cậu này cuộc đời cậu bị oan thiệt, cậu bị đuổi học ra khỏi trường, cậu mới đi về cái chỗ đó, nghĩa là cậu không còn đất sống nữa, cậu chỉ còn một chỗ để dung nạp thôi. Để đi trúng gặp một cái bà thầy, bà đi tới đây bà casting, bà điểm một cái trúng quyệt cậu luôn, trúng tim cậu luôn, là nói cho 3 chữ là đậu hay rớt, do 3 chữ này. Nói tôi bị oan thôi. Mà mỗi người sẽ có một cách diễn đạt cái tôi bị oan này. Mà cổ điểm trúng huyệt cậu này là cậu này đang rất là không biết trút cho ai hiểu, là không biết la làng cho trời thấu là tôi bị oan tới đời cuộc đời tôi trôi nổi vùi dập vậy mà tôi không biết lúc nào tôi mới được minh oan. Nhưng mà ít ra hôm nay có bà cô này bà tới bà biểu tôi nói 3 chữ đó, thì cậu nói ra là cậu nhẹ cả cuộc đời cậu luôn. Và nói thêm một cái ý nữa, tại vì mình nói không khéo đó, mấy khán thính giả người ta nghe người ta tưởng đâu là mình mê chưởng và bị lụy bởi chưởng. Bởi vì trong những chuyện chưởng nó cũng có tinh thần này rất hay, là phùng Phật sát Phật. Để mình không có bị hệ lụy trói lâu lắm. Mình mượn nó như cái thuyền mình qua sông thôi, rồi thôi gửi lại cái con thuyền cho người khác đi. Rồi mình đi qua cái bến bờ mới, mình cần những khí giới mới. Cô biết không, em đang có em mê quá, có nghĩa là giờ làm sao thôi em có 1 tiếng rưỡi mà em sẽ hỏi tới tận cùng. Một lần nữa em lại thấy là người lớn rất khiêm tốn. Ngay cả đây là buổi phỏng vấn mà lắng nghe cô, thì cô vẫn muốn nhắc tới cô Trân.
Cô vẫn cảm thấy là khi nói về những cái người thầy lớn trong chuyện hướng dẫn này thì không thể chỉ Minh Ngọc. Đó là cái em có thể cảm nhận được. Mà thật ra có biết không, những người ở tuổi em luôn luôn ngưỡng mộ và cái sự khiêm nhường của người lớn. Em hy vọng là thôi, mà chắc là nếu có hy vọng thì vẫn có cái vẫn có cái tôi ở đó, vẫn có cái bản ngã ở đó. Nhưng mà em nghĩ cái ngày mà em có thể xem mình giống như vô hình đó, thì có cái sự khiêm nhường giống như là những người lớn, giống như các cô, thì em sẽ rất hạnh phúc. Em sẽ hạnh phúc. Em nghĩ là cái sự vững chắc của em vẫn là mình là mình, mặc dù em biết cái sự thật và cái trong tâm trí của mình rồi, nhưng mà giờ thì em chỉ có biết là em chưa đến lúc, em chưa sẵn sàng, thì em không có cố nữa thôi. Mình quay lại chuyện kiếm hiệp đi cô, tại vì để cho nó có một cái theme chung. Thì thật ra kiếm hiệp á, em rất muốn hỏi cô, có phải là nó có những mô típ không? Ví dụ như ngày xưa em thắc mắc, một là phải nhiều khi phải đánh rớt xuống núi, mất hết võ công thì mới học được bộ môn công mới. Thật ra cái giống như là cái chuyện mà cái tái sinh, cái reborn đó, nó vô cùng có ý nghĩa. Nhưng mà bình thường chúng ta không đủ dũng cảm, chúng ta không đủ dũng cảm để đập đi hết những thứ chúng ta được biết. Em rất là muốn nói cái ý này, bởi vì em tin rằng một trong những cái thử thách rất lớn của giáo dục và hướng tới giáo dục của ngày hôm nay đó chính là relearning, học lại, chứ nó không phải là upskilling. Upskilling thì nó luôn luôn tồn tại mà, nhưng cái relearning á là học lại, đọc lại hết, đọc toàn bộ thứ mình biết. Nếu nó là thông tin, nếu nó chỉ là kiến thức, mình phải trừ khi nào mình đã học nó ở một cách nền tảng chắc chắn thì mới thay đổi. Thì đó, em nhớ kiếm hiệp, em nhớ cái chuyện là bình thường mình không đủ dũng cảm. Và thứ hai á, giống như một cái câu chuyện của cô kể là tôi bị oan, là mỗi người đều có một cái trầm uất, một cái uẩn ức bên trong và khiến mình bị tắc nghẽn. Giống như bây giờ em hiểu là, thì quay lại em có thể nói nhanh cái chuyện mà em nói cách đây khoảng 2 năm, 3 năm em có làm một điều không tốt, nhưng rõ ràng em có một sự tắc nghẽn, và điều đó nó đã khơi thông và khiến em nhận ra là mình cũng là con người mà mình cũng có làm điều xấu, điều tốt. Cái mình cần học, nếu mình biết mình đã sai, mình học được cái gì và mình tiếp bước như thế nào, thì có phải là một người thầy đúng không? Mà cái sự yêu thương đúng nghĩa, một cái empathy, một cái trắc ẩn đúng nghĩa đó, nó có phải là nói đến cái chuyện là thật sự phải yêu thương và phải để tâm giường nào thì mới nhìn thấy được cái uẩn ức đó, để mà khai thông cái nút đó. Đó thì em muốn mượn hai cái ví dụ đó để quay lại, thì có phải là thật ra tranh thủ học lớn từ cô đó là vậy, nó là mô típ, và cô được học như thế nào cô? Cái là đó là nó là những cái triết lý rất là sâu sắc của cuộc đời, hay là cô được, em rất tò mò là cô sẽ được đào tạo như thế nào, và cô đã đào tạo, cô đã truyền đạt cái tinh thần đó cho những cái người học trò cô như thế nào? Cô phải đi dạy cô ơi, em nghĩ là cô không đi dạy thật sự là một sự rất là đáng tiếc luôn ạ. Nhưng mà Hùng biết là tôi là người đi dạy bất đắc dĩ đâu gì. Em biết. Sợ bị quá báo. Tại mình vốn là học sinh cá biệt. Mà trở lại cái gốc ngay từ hồi mới nhỏ đó, là trường học đã là một cái nỗi hãi hùng. Lúc mà đi mẫu giáo, đi mới học ABC là đã bị một cái đám, mà tại lúc đó mình ở đâu ta? Ở Long Xuyên về Phan Thiết. Thì học cái lớp trước nhà đó, thì bị một cái đám nó xé giấy nó bắt ăn. Mà phải ăn thôi. Mà ăn xong thì nó nói cái con đó khùng. Cái con đó là nó chỉ ăn giấy thôi chứ nó không có ăn đồ bình thường. Giống như là một kiểu ngải thì ăn trứng gà, một loại ma quái gì ở đâu về á. Thì làm sao có thể sống được và học được. Nhưng mà tại sao? Nhờ ông ngoại thấy biết chữ rồi á, ông ngoại kêu đọc Tây Du Tam Quốc, Đông Chu Liệt Quốc này nọ đó, thì cái thế giới đó nó cứu mình. Tứ đại kỳ thư đúng không?
Nó cứu mình là tại vì trong nhà phải có một đứa chịu đọc, mà mấy anh chị thì cũng biết chữ hơn mình, nhưng mà tung tăng làm mấy chuyện khác, thì chỉ có mình kiên trì, mình đi vô cái thế giới sách này từ đọc được cho ông ngoại nghe. Ông ngoại là một cái người mình không được sống gần, coi khi mà ông già ông đổi hoài đó thì bà già mỏi mệt, nói thôi bây giờ ông già đi về Bình Tuy để bà về Phan Thiết sống với ông ngoại. Thế là mình được gần ông ngoại và được coi như lấy điểm với ông ngoại, lấy credit với ông bằng cách là đọc truyện. Thế là cái thế giới đó nó cứu một cái con mà bị mang tiếng là khùng với ăn giấy, nhưng mà hóa ra nhờ giấy và chữ đó nó giúp cho mình đứng lên được. Và mình thích lắm. Rồi cũng là hai cái cơ duyên là được sống hai cái vùng là thiên nhiên rất là nhiều. Lên Pleiku sống là trường giữa rừng núi, rồi sau đó là về Phan Thiết sống lại thì cũng biển cả bao la. Và mình đã có những cái chuyến mà hồi thời chiến tranh đi bộ dọc theo biển rất là nguy hiểm, nhưng mà cũng có một nhóm thầy trò nam nữ là coi như sống rất là bình đẳng với nhau. Nếu là gọi là bụi đời cũng được, và không thì cũng không sao. Cứ là đi dọc theo bờ biển, rồi thấy dừa hoang hái xuống uống, rồi thích lắm. Một cuộc vẫn tới trường học bình thường, nhưng mà có những kỳ nghỉ là đi những cái chuyến đó, có khi là đi bộ rất là nhiều xa, có khi là đi xe đạp, đi từ tỉnh này qua tỉnh kia, có khi đi bằng xe hai bánh, bằng xe có động cơ, có khi không có động cơ. Thì những cái cuộc đi đó nó mở cho mình nhiều lắm bạn. Có những con người hay chung quanh sống quanh mình, mà như có kể với Hùng đó, rồi họ cũng chết đi rất là tình cờ, chết như mơ. Có những người mà súng cao hơn đầu họ nhưng mà phải nhập ngũ và đi lính. Có những người bây giờ mình vẫn còn nhớ là trước khi đi nhập ngũ đó, gửi tặng mình một cái tờ giấy mở ra giống như một cái lá thư để lại á. Không biết thấy gì đúng không? Em không đoán được. Tờ giấy trắng. Nhưng chính tờ giấy trắng đó mình nhớ hoài. Chứ nếu mà ghi lại chữ mà yêu em hay là cái gì này nọ là mình không nhớ đâu. Hay quá cô ạ. Có cơ hội được hỏi là tại sao đó là tờ giấy trắng. Thì mình thấy tờ giấy đâu chết, tại sao đi lính mà chết. Mình không còn cơ hội để hỏi nữa. Nhưng mà khi mà đọc những chuyện Tam Tạng thỉnh kinh xong là thấy kinh trắng xóa đó, là mình cũng hiểu được cái sự mà không còn chữ nữa, nhiều khi nó lại lớn hơn là rất nhiều chữ nhét vô. Đó, mình học từ những người như vậy, những người bạn đã khuất như vậy. Rồi, em thật sự rất là cảm động với buổi nói chuyện bây giờ. Em một lần em rất biết ơn. Em rất biết ơn cô đã nhận lời đứng chia sẻ mọi người, và cá nhân em thì cũng thật sự rất biết ơn. Chứ Hùng không thấy là một cái điều rất là oan ức và tức tưởi nếu mà tôi đi trước cái giờ này mà không được kể ra những chuyện này sao? Thành người biết ơn vẫn là người này. Tại vì bây giờ thiệt sự tính ra đó, những nhân vật mà còn đang lúc nhúc trong đầu nó muốn đòi ra nhiều lắm. Nhưng mình cảm thấy mình có lỗi, tại mình cứ không say no được đó, không say yes, không từ chối được đi. Thế là tội nghiệp tụi nó. Mà mình gặp nhiều nhân vật hay lắm, nhiều nhân vật thật ở ngoài đời á. Có nhiều nhân vật mình nói ủa, mình là dân tưởng tượng nha, sao mình nghĩ không ra? Sao có nhiều mẫu ngoài đời sao hay thế? Cái cách họ sống, kể cả những cái hành động tiêu cực nữa, tích cực không nói rồi, những hành động tiêu cực của họ có những cái sáng tạo mình nghĩ không ra. Mình cũng đọc sách nhiều, coi phim nhiều, mà sao mình thấy chưa đạo diễn nào nghĩ ra bằng những nhân vật thật sống mà mình chứng kiến, mình biết được. Cô biết không, em cảm thấy là mọi thứ nó đúng là nó có sự sắp đặt để em có cơ hội được phỏng vấn cô đầu tiên. Và em nghĩ là cái buổi phỏng vấn này nó hoàn toàn phù hợp để mở đầu cho Education mùa thứ 4 chữ trưởng thành. Nãy giờ em mới thấy nó là sự thật nè, sự chính trực nè, sự biết ơn nè, và học cách trân trọng cuộc sống, và học cả sự khiêm nhường nữa. Dạ. Ít ra các bạn cũng thấy tôi kiên trì từ một con nhỏ nhai giấy và bị cho là khùng, rốt cuộc là cũng bò lên được khỏi hố và cũng làm được chuyện này chuyện nọ. Thì hy vọng là bà con cũng có được cái kiên trì đó. Rớt xuống hố chưa phải là tất cả, chưa phải là tận cùng đáy cuộc đời đâu, mình còn bò lên được. Thật ra nó
quay lại nó là cái động lực cho cuộc sống mỗi ngày là cái gì hả cô? Bởi vì em tin là cái điều đáng sợ nhất nó không phải là câu chuyện thành công thất bại. Điều đáng sợ nhất là chúng ta không biết ngày mai chúng ta nó khác gì ngày hôm nay. Chúng ta mất động lực sống. Chúng ta không còn hào hứng chờ đợi ngày mai nó là cái gì. Em rất biết ơn khi đến giờ em, ngay cả em làm nghề marketing năm, em học lại mỗi ngày luôn. Và em rất biết ơn cái chuyện là thật ra education nó là một hoạt động đối với em, thường nó là cộng đồng, vì nó không có gắn trực tiếp với công việc của em hết. Nhưng mà em lại học được nhiều nhất từ làm Future Impact Academy, từ làm education. Mình quay lại education một chút, em sợ em bị quá cá nhân, quá mê những điều em muốn hỏi thì em lại không hỏi giùm những bạn trẻ. Mình vẫn quay lại cái câu hỏi lúc nãy mà cô vẫn chưa trả lời em. Rồi. Vậy lúc mà cô học và lúc cô dạy cho em, nói như thế hệ anh chị Quang Minh Hồng Đào đi, thì đó nó có những nền tảng không cô? Nó có những cái khối key block, những cái khối quan trọng đó. Thì ví dụ như trong nghề marketing của em á, thật ra mọi người nói rất nhiều nhưng thật ra nó chỉ có 9 cái human theme thôi, 9 cái chủ đề nhân sinh quan trọng. Cái là người ta bước vào cuộc sống này thì không ai không có nhu cầu trên 9 cái chủ đề này, đúng không? Sự tự do, sự tự chủ, cảm giác hạnh phúc, cảm giác của người đó đã thuộc về, cảm giác được yêu thương, rất là nhiều thứ. Nhưng mà sẽ đâu đó có 3 cái quan trọng nhất với mỗi con người. Mình phải cái mình nhìn cái mình hay bị che mờ trong ngành của con là mình hay bị che mờ bởi những cái nhiễu thông tin. Nhiều khi chúng ta chẳng có quyết định gì trong đời hết. Giống như trong cái ngành của tụi con ấy, có cái ngành của tụi em á, có cái thông tin là thật ra chúng ta có 85% quyết định trong một đời người chúng ta không hề quyết định, thậm chí chúng ta không hề ý thức là chúng ta quyết định luôn. Chỉ có 15% hiếm hoi và may mắn chúng ta thật sự có ý thức và quyết định. Và cái sự học, cái mình hay gọi là cái mindfulness bây giờ, cái sự học phải gọi là chánh niệm á, học hay gọi là em gọi là toàn thức á, thì nó chính là cái để chúng ta tăng cái tỷ lệ đó lên, để chúng ta thật sự sống. Chúng không phải chúng ta vướng mắc vào những cái dopamine của điện thoại, của mạng xã hội, của rất nhiều cái kích ứng mà chúng ta thấy trong cuộc sống. Thì chúng ta không phải trốn chạy vào đâu. Thì trong ngành của tụi em nó có những cái nhốn kiến thức nền tảng như vậy. Thì em rất muốn biết, em muốn hỏi cô là nếu như vậy thì về diễn xuất, về kịch bản, thật ra em tin chắc là liên quan vô cùng chặt chẽ nhé, thì nó có những cái khối đó không cô? Để mà nói về cái dính líu tới diễn xuất á, thì trong kỹ thuật biểu diễn nó có những cái kêu là những cái đơn nguyên. Ví dụ đơn nguyên tập trung chú ý, cái bài đầu tiên phải học nè, rồi cái tưởng tượng nè, rồi giao lưu, phán đoán, quyết định, hành động nè. Nhưng một trong những cái bài quan trọng mà mình cho là dầu là biên kịch hay là diễn viên hay là đạo diễn thì chỉ có một cái động từ, nó là một số chung luôn, đó là anh muốn cái gì. Và nó nằm trong cái chuỗi kêu là hành động đạt mục đích tối cao. Mục đích tối cao. Đạt mục đích tối cao. Mục đích tối cao anh muốn gì? Anh hôm nay anh tới anh mượn tiền, anh đâu dám nói liền mượn tiền. Anh phải khen hôm nay bộ đồ này đẹp quá, đúng không? Anh phải đẩy đưa làm sao để cuối cùng anh buông nhẹ cách nào đó để người kia tự nguyện đưa tiền cho anh. Thì cái đó hành động đạt mục đích tối cao. Thành ra làm việc với sinh viên á, cứ nói là đó, hôm nay có cái đoàn nước ngoài tới mà không có vé, tụi em làm sao hành động đạt mục đích tối cao đi qua được cái cửa đó. Thì nó thực tập làm sao đó tới độ có nhiều cô bị ngủ bóp luôn. Là tại vì cặp tay với lại mấy anh mà vũ công của mấy cái nước Ukraine này nó đi qua múa đó để mà lọt vô được. Rồi sau đó công an tới hỏi, tại vì có một thời hậu chiến là đi nói chuyện với người nước ngoài á, một là làm nhất điệp, hai là buôn bán chợ đen, ba là điếm chẳng hạn. Thế là nó tới nó hỏi giấy tờ, không đem theo giấy tờ rồi sẽ khấu theo rồi cho vô ngủ bóp một đêm. Nhưng mà cũng thực hành được cái bài tập hành động đạt mục đích tối cao. Thì bây giờ
khi mà là một cái người đi dạy bất đắc dĩ rồi, nhưng lỡ lãnh rồi, thì luôn khuyến khích các bạn sinh viên cũng vậy, làm tròn cái vai mình đang đóng lúc đó. Cái vai đang đóng lúc đó, ngay cả cái vai phản diện, tìm cách làm luật sư biện hộ cho nó. Tại sao nó làm được cái điều ác đó? Nó có cái lý do gì thôi thúc để nó làm cái điều đó? Thì bây giờ mình lãnh cái chuyện đi dạy, mình cũng nghĩ hành động đặt mục đích tối cao là các bạn này trẻ, hậu chiến, có nhiều cái chưa biết. Thì cô Trân hồi đó cô cũng lấy bài tập này bên Liên Xô, là mỗi người phải có một cuốn kêu là cuốn nhật ký diễn viên, để ghi chép những cái gì dọc đường. Bà ăn xin đó, bà làm kiểu gì để mai mốt có đóng vai ăn xin mà diễn, phim sách đều ghi vô. Thì một trong chuyện mình làm á, mình dát cả bao bố sách ở nhà, chia ra mấy đứa nó đọc, để cuối cùng nó ghi trong nhật ký diễn viên đó, cuối tuần mình coi. Và có những bạn cương quyết không đọc, nói là em bị máu xăm, em đọc vô là mi nhức đầu. Nhưng mà đã dát những cái bao bố về ép mấy đứa nó đọc. Rồi đem băng nhạc vô tới độ mất luôn mấy cassette. Rồi nhiều khi ở nhà mà coi mấy vở diễn thi á, nói cái này của mình, cái áo phim jacket này ở nhà, coi như mụ Ngọc đem vô rồi rốt cuộc mất luôn. Nhưng mà mấy đứa nó được cái gì? Nó được nghe. Lúc đó tụi nhỏ nó trẻ, nó còn chưa cảm nhận được thế nào là nhạc da vàng phản chiết nữa, thì nó nghe rồi nó có thể dùng bài đó trong những cái bài tập nó thi, chẳng hạn vậy. Thiệt ra học hành tới nơi tới chốn, môn đạo diễn là phải nghe nhạc classic, phải biết phân biệt Beethoven rồi như thế nào, và khi thi cũng phải nghe. Đúng ra trên nguyên tắc nó phải vậy, nhưng mà Việt Nam mình thì lướt để cho nó là cõi cấu lực trúc cũng âm có. thanh dựa trên một số cái bản năng nguyên mẫu của con người. Yeah. Giống như mình nghe nói là kiến trúc ở Chicago nó có cho những cái bản nhạc, nghe xong là phải vẽ xong một cái hình ảnh, một cái tòa nhà nào đó, nó làm sao để nó liên thông được. Và cũng có học kỳ, nó kêu là học kỳ biến đoạn hay chuyển thể đó, là không phải anh biến từ truyện anh sang kịch không, mà anh có thể biến từ bản nhạc, từ bức tranh, từ một bài thơ. Thành ra cái thế giới đó nó rất là phong phú, và dĩ nhiên là anh cũng phải cóp nhặt từ đời sống. Yeah. Thì khi mà làm với các bạn đó, sau này mình mới ngẫm một điều như này nữa nè. Như mình có cô bạn là Ea Sola, cô biên đạo múa nổi tiếng, không biết không? Yeah. Cô có nhắc một câu ở trong Carmen: nếu anh không yêu thì đừng có sờ vào. Bởi vì anh làm tất cả mọi chuyện, mình nói cái muốn là cho nó có vẻ là dung tục, nhưng thật sự ra tại sao anh muốn? Anh yêu. Anh không thích đi dạy, anh trở thành một người đi dạy bất đắc dĩ, nhưng anh đã là bị là một người rồi, thì anh phải yêu cái chuyện của anh làm. Mà anh đã yêu rồi á, anh phải làm tối ưu nhất những gì anh có thể. Đó, thành ra mới có cái chuyện là đây là nhồi hồn tụi nó mà. Có một chuyện cũng rất hay, mình cũng có một ông thầy mình rất là nể là ông Đoàn Bá. Thì lớp đầu tiên á, đi dạy làm chủ nhiệm không phải là lớp vòng đào, mà đi trợ giảng cái lớp có cô Đàm Loan á, bây giờ cô cũng nghệ sĩ nhân dân á. Thì mình một người trợ giảng là chỉ đi ngồi nghe để coi ông làm việc thôi. Có một bữa đó ông cho chạy nguyên vở câu chuyện Eastwood của cái lớp đó, một vở vậy nó phải dài khoảng 2 tiếng mấy. Ông ngồi từ 2 giờ chiều đến 4 giờ chiều, mấy em nó diễn xong, cái mới đứng dậy, ông nói một câu thôi: chào các nghệ sĩ tương lai nhưng không có tâm hồn. Rồi ông đi về. Đó là một trong bài học lớn nhất. Các bạn đó đọc lời, các bạn đó không sống được cái hồn của nhân vật. Thành ông ngồi, ông ráng, ông chịu đựng suốt 2 tiếng đồng hồ để không ngừng lại, không, tại vì đã tập hổm rầy rồi, bao nhiêu tháng rồi, bây giờ chuẩn bị để làm buổi báo cáo thi. Thì cái buổi báo cáo mà chạy suốt thì ông buông câu vậy. Yeah. Thì cả lớp phải thấy là mình phải làm như thế nào để ổng thấy còn có tâm hồn để ông chịu khó với những khán giả khác người ta đi coi, chứ không phải là không có tâm hồn. Cô biết không, có nghĩa là em công nhận em nói thì nó vẫn bị lý thuyết, nhưng mà qua cách cô kể thì nó vô cùng đơn giản luôn. Đúng không? Cô kể nó đơn giản này, làm gì thì phải có mục đích, phải tối ưu, cái gì phải làm tròn trách nhiệm đã. Muốn làm tròn được là phải yêu. Và còn thôi thì anh từ chối vai đó. Anh có quyền trả vai mà. Anh có quyền từ chối, tôi không đi dạy, tôi ra tôi làm nghề khác. Cái đó đúng là một cái nó vượt khỏi tất cả mọi cái khung kiến thức. Cái đó là cái vô chiêu đó. Dạ, cách sống đó là cách sống. Mình muốn làm gì cũng được, nhưng mà khi mình phải suy nghĩ là mình làm với mục đích gì, và mình có yêu nó không. Và khi mà mình đã làm á, thì
mình có phải làm cho tròn vai mà mình có yêu nữa không? Thật ra và khi yêu rồi thì em nghĩ là một thứ nó sẽ tự động dẫn lối. Nhưng em quay lại em muốn hỏi cô là, nhưng mà trong cuộc đời chúng ta thường sẽ phải bắt đầu với nhiều thứ lúc đó chúng ta chưa yêu. Cô có bao giờ trong hoàn cảnh đó không? Có chứ. Mà em muốn cụ thể làm khó cô Ngọc hơn một chút. Một chút em biết nãy giờ em biết em không thể rồi đó, em biết là đây là em không thể rồi đó, là bắt đầu cô làm cô không yêu, nhưng sau đó cô yêu. Cô có một cái ví dụ như vậy trong đời? Nhiều ấy. Một cái lời khuyên của thầy Đoàn Bá nữa là ra trường đừng bao giờ mong có một vở perfect, hoàn hảo 10/10 để anh làm, mà nó cỡ 7/10 là mừng. 3/10 còn lại ở đâu? Mình đắp vô. 7/10 chưa đủ cho mình yêu. Thế mình làm sao để mình yêu? Mình phải ráng, mình bồi đắp, mình thấy nó thiếu cái chỗ nào mình đắp cho được. Cái 10/10 đó thì mình mới đạt tới cái thành công được. Chứ nếu mà mình cứ chê nó đó, thì không bao giờ có cái hoàn hảo để cho anh làm hết đó. Và nhiều khi phải gọi là dưới 7/10 nữa. Nhưng mà nói không yêu á, thì cũng có một cái ví dụ nè. Năm đó hội diễn, có một cái vở đó, 5 đạo diễn bỏ. Một đoàn không phải thuộc loại đại bang, không phải thuộc loại hạng A, C nữa chứ không được B nữa, mà 5 đạo diễn bỏ. Bởi vì họ giống như thầy Đoan Bá nói đó, họ thấy cực quá, bây giờ chưa được 7/10 nữa thì sao bây giờ? Nhưng mà khi mà mình nghe đến 5 đạo diễn bỏ, trong đó cũng rất nhiều sư phụ của mình, thì mình lại nghĩ là thương anh em. Bây giờ không phải yêu tác phẩm nữa mà thương cái diễn viên của cái đoàn đó. Mặc dầu cái anh trưởng đoàn nhiều người nói ảnh là giống như giang hồ á, nhưng mà mình thương anh em chứ, mình thương diễn viên chứ. Họ cần cái huy chương này để họ đi cả một cái cuộc đời đi hát, mà họ có cái huy chương này thì họ cũng chứng tỏ được, họ cũng được lên lương hay sau đó, với lại họ cũng trường mặt với đời. Thế gì bây giờ mình làm sao bây giờ? Vở này nếu mà để vậy thì người ta bỏ là đúng. Thế là tôi ngồi tôi viết lại, tôi soạn lại, tôi tìm cách làm sao để mình bằng coi như tác phẩm của mình đi, thì nó có cái cốt này rồi, mình mượn mấy cái miếng đó mình gắn, mình hàn lại, mình viết thành một cái gần như một cái vở mới, và vở được huy chương vàng. Sau đó có nhiều người nói, Ngọc, mày không biết hả? Cái ông tác giả đó là cái ông viết thư tố cáo mày á. Rất nhiều tác giả viết thư tố cáo Nguyễn Thị Minh Ngọc là giống như thuộc loại là giống như vọng ngoại, hay đại khái là tư tưởng không tốt á. Thì cái ông này, cái ông mà tác giả mày giúp mày viết lại đó, là ổng là đứng đầu những người cái danh sách chống mày đi giết mày á. Cái bây giờ mình nói là trời ơi, bây giờ chẳng lẽ vì ổng mà mình buông anh em, mình đã xác định mục đích mình vì anh em. Bây giờ 5 đạo diễn bỏ nữa, mình bỏ nữa là thôi, nó dẹp luôn á. Mà nó trước mắt nó làm, nó sẽ được cục tiền của sở rót xuống để cho nó làm. Mà nó được vậy là quá vui. Và một cái kết quả tuyệt vời sau đó là cái ông đó, cái ông mà tác giả đó, ông đi khắp nơi ông nói, cái cô đó hả, ai chưa làm với cổ mới là không hiểu cổ, mà tới chừng cổ làm rồi mới thấy cổ làm rất là máu lửa. Máu lửa có nghĩa là mình rút gan rút ruột của mình đắp cho cái vở ổng để có thể nó được huy chương vàng. Dĩ nhiên đâu phải là phần kịch bản không, còn anh em diễn xuất nữa, nhưng mình cho người ta thấy là anh em là những không phải ngôi sao, nhưng người ta dư sức, người ta tỏa sáng được khi người ta có một kịch bản đàng hoàng và có một đạo diễn hết lòng với người ta để đẩy người ta, đứng sau lưng người ta, đẩy người ta tỏa sáng trong một cái tác phẩm như vậy. Thì cái đó là một trong những cái điều mình cũng muốn khuyên nhiều bạn đó, mà mình đã có nói trong một cái bài báo kêu là tôi cảm ơn những người ghét mình. Lúc đó không nghĩ tới chuyện, mà cũng không biết nữa, mà biết cũng sẽ làm, chứ đâu phải vì biết ổng vậy mà mình không làm đâu. Bởi vì mình đã xác định mình yêu anh em. Cô vẫn sẽ làm. Tại vì mình yêu anh em là với mình cũng một phần có cái máu háo thắng. Là quý vị làm lãnh ngôi sao, quý vị vì được huy chương vàng là chuyện thường rồi. Tôi không ngôi sao, tôi vẫn có thể hốt huy chương vàng được. Em lại tiếp tục làm vai trò của education. em có một điểm mà thật sự rất có ý nghĩa cô đã chia sẻ với tụi em, đó là làm gì có cái gì hoàn hảo. Đúng không? Đúng, cái là em hay nói là các bạn đặc biệt ở Việt Nam của mình là một cái thế hệ, mà đặc biệt các bạn trẻ bây giờ là một thế hệ tụi em hay gọi là delay adulthood, có nghĩa là trưởng thành hơi trễ.
các bạn tưởng một thế giới nó hiện thực, nó tương đối hoàn hảo vì nó bị gói trong một vài cái khung, thì bước ra thế giới hiện thực bên ngoài thì các bạn ấy rất là dễ dàng tan vỡ. Và trong đó là cái thông thường em thấy cái tan vỡ rất lớn với các bạn, đó là tan vỡ sự kỳ vọng về nghề nghiệp và về công việc, và rất là khổ sở khi các bạn đi làm mỗi ngày mà rất khổ, giống như cái ngành quảng cáo của tụi em đó. Ví dụ các bạn trẻ đi làm rất khổ, nhưng mà các bạn sẽ không nghĩ là cái nghề nó không có sai. Có thể là trong một cái thời đại, một cái bối cảnh nó chưa có thuận lợi thì mình học đi, có nghĩa là nếu mình thời điểm thuận lợi mình làm tốt thì nói làm gì? Thì nếu mình rèn luyện không ngừng, nỗ lực không ngừng thì chính mình sẽ là cái người mà đem lại cái sự hiểu đúng cho mọi người xung quanh về cái nghề của mình. Rồi chính mình cũng sẽ nhận được một cái sự hồi đáp từ chính cái nghề của mình. Giống như em hay nói là cái nghề marketing của em là cái việc em hay làm đó là giúp cho mọi người hiểu đúng về marketing. Marketing và quảng cáo không phải là nói láo ăn tiền. Cái đó rất sai luôn. Cái đó là gì? Đó là một cái môn khoa học, một cái nghệ thuật mà hiểu về những cái mong muốn, những cái nỗi lo, những cái nỗi sợ của con người, giúp họ nói ra cái điều mà họ nhiều khi họ không biết, hoặc họ không tự nói ra được, hoặc nói ra họ sẽ không rung động tạo ra sự thay đổi được. Thì đó là nghề của tụi em. Đó thì đều giống như em cảm thấy là không gì hoàn hảo, mình phải làm, mình phải thay đổi, mình phải nỗ lực, nhưng có phải là một cái thái độ mà nói là mình không, đừng nghĩ mình là nạn nhân. Giờ làm hay không làm, nếu làm thì cũng hết lòng tròn vai, đúng không cô? Đó là em đang cố gắng là tròn vai và mục đích tối cao. Em muốn quay lại cái chữ tối cao á. Tại sao lại đạt mục đích tối cao? Tại sao lại dùng chữ tối cao cô? Mình nghĩ thì có lẽ trên con đường đi có nhiều người cũng có nhiều mục đích nhỏ nhỏ bên cạnh một cái mục đích lớn, mục đích cuối cùng. Thì nhấn cái tối cao để mọi người nhớ là đừng có ham mấy cái mục đích nhỏ dọc đường, mà quên là cái mục đích lớn nhất nó nằm còn xa kìa, nó nằm tận ở dưới cuối đường đó. Đừng có dừng lại dọc đường, dễ bị đánh lừa lắm, dễ bị một cái ngụy tính là cái này mình tới mục đích rồi, tới đâu không phải. Mục đích mình nhắm cái điểm khác, cái điểm cuối cùng đó. Cái điểm mà lúc xuất phát mình định đó. Nhưng đi dọc đường mình dễ bị sao nhãng lắm. Mình thấy mình thỏa mãn được cái gì đó, mình tưởng là xong rồi, mình ngừng được chỗ đó. Thật ra em muốn chia sẻ với cô là cuộc sống giống như là em cứ hay nhìn cái trải nghiệm diễn ra. Thật ra bây giờ từ những chuyện rất là gần thôi, giống như cái mùa 4 của Education đó cô. Lúc đầu em muốn làm nhanh, em muốn làm trong tháng 4 em quay hết, nhưng mà thấy rất là không thuận lợi luôn, không mời được lịch khách mời. Bình thường em mời rất là dễ, nhưng lịch mời rất là khó khăn. Xong rồi, nhưng mà sau đến bây giờ thì em đã rất là biết ơn vì sự không thuận lợi đó. Bởi vì nó có hai cái cô. Một là tháng vừa rồi tháng này em bận khủng khiếp luôn, và rõ ràng nó giống như là mọi thứ nó có sự sắp đặt tự nhiên. Nếu mà nó bận sự khủng khiếp như vậy mà em vẫn đi thu, có nghĩa là em đang không chuẩn bị kỹ và đang không làm tròn vai. Cái thứ hai á là đúng bây giờ em mà ra cái Education mùa 4 này vào tháng 5 thì nó thời điểm nó không thuận lợi, là mùa thi cử của các bạn. Đúng ra em phải ra vào tháng 6. Thì rõ ràng em đã cưỡng cầu tự nhiên. Đến khi that's why là tất cả kế hoạch của em làm gì nó cũng gặp trục trặc hết. Thì lúc mà em hiểu ra cái chuyện đó, lập tức em buông. Thì em kể với cô một cái chuyện, cũng đó một cái chuyện thú vị như vậy. Thì em xin phép quay lại hỏi cô 2 câu hỏi. Em muốn hỏi cô câu hỏi đầu tiên. Với cô, sống có nghĩa là gì? Được sống đã là hạnh phúc, vậy thôi. Trong rất nhiều chuyện ngắn tôi cũng ghi là được sống là mừng lắm rồi. Nhưng mà Phật cũng nói đời là bể khổ mà cô, tại sao được sống có nghĩa là hạnh phúc? Mình muốn nhắc tới 2 câu đơn giản của Việt Nam là cái khó nó ló cái khôn hay là nó bó cái khôn do mình. Cái khó đó nó làm cho mình ló cái khôn ra, hoặc nó bó cái khôn mình lại do cá nhân mình. Và mình đi giảng bài mình vẫn nói với các bạn luôn luôn có con đường thứ ba. Trong các tình huống kịch
không phải là giữa đen và trắng phải chọn lựa đâu, luôn luôn có con đường thứ ba để thoát hiểm được. Mình nói ví dụ như là có nhiều vở kịch đó mà thấy là mình rất là tâm thành tất cả mọi chuyện, nhưng mà phải bị kiểm duyệt, bị cắt xén. Còn nếu mình bị tuân theo các cắt xén đó thì con mình nó không còn nguyên con mình, nó bị mất mũi mất tai rồi. Thế thì anh phải dùng cái trí thông minh và cái lòng thành của anh làm sao để có đường thứ ba, nghĩa là vợ không cấm được nhưng con mình vẫn còn giữ được mắt mũi tay chân. Nó cắt thì cắt kiểu cắt khúc tóc không sao, nó vẫn còn sống được. Thì mình có những cái vở diễn gọi là chứng tỏ được đi được con đường thứ ba luôn. Mà giảng bài cho sinh viên nước ngoài cũng đố các bạn đó, các bạn làm như thế nào. Một vở nha, một cậu này đọc được tư tưởng người ta thì ai cũng muốn giữ cậu này hết á. Một cô gái sắp lấy chồng, coi ông kia, ông chú rể có yêu mình thiệt không, rồi người cha muốn chia gia tài muốn coi. Thế là anh ta bị sâu xé thì anh ta có một bà mẹ, thì người ta tìm đủ mọi cách để lợi dụng anh này. Thì người ta mới bây giờ cách hay nhất là phải bắt bà mẹ để làm áp lực anh ta. Thì anh ta phải ló mặt ra thôi. Nhưng mà khi bắt được anh ta rồi, anh ta câm, không nói được nữa. Thì vở ký duyệt, tại vì nó phải chườn mặt ra, nếu không người ta đánh đập mẹ nó. Thì vở cái hội đồng 10 người thì 9 người cho qua. Có người nói con Ngọc nó có ý đồ, nó nói đứa nào ai mà biết được, biết quá nhiều là phải câm miệng lại. Mà bây giờ sắp Tết rồi, mình lì mình không sửa thì anh em đói làm vỡ ra mà đổ tiền để cho Tết mất được. Thế là mình sau cùng mình cho nhân vật nói được một tiếng và màn đóng. Thế mình đi dậy mình nói tôi đố các bạn nói tiếng gì. Đứa thì nói why, đứa thì nói no. Tôi nói một chữ thôi là mẹ. Là tiếng Việt Nam nó vừa là mẹ, nó vừa là tiếng chửi thề. Anh chửi thề được một tiếng là nó ký duyệt, bởi vì không kêu câm nữa nó nói. Nhưng mà tôi cũng đồng thời đây là tiếng chửi thề. Tôi luôn là mấy anh quá đáng để mà ép một đứa nó đã câm rồi mà vẫn muốn nó nói. Thì nó nói đó, ký giấy đi. Thì nói được tiếng mẹ, đó là tôi cũng nói được cái điều tôi là tôi chửi thề được một tiếng. Rất là sâu sắc của bạn. Đôi khi những cái lý do này nó lại tạo cái động lực mạnh mẽ hơn. Nó hay hơn. Rốt cuộc cái động kết đó nó hay hơn. Nên nếu các bạn trong cái hoàn cảnh tương tự mà theo thấy có những cái gì bị bó tay bó chân thì hãy rời khỏi cái mode là mình là nạn nhân đi. Nếu mình thật sự rất muốn làm điều đó, mình sẽ luôn luôn tìm cách làm được. Giống như em xin phép mượn lại cái ý mà cô nhắc, đó là cái khó nó ló cái khôn hay là bó cái khôn, là cho mình chọn. Câu hỏi cuối thì em biết là cái câu hỏi cuối này thông thường mọi người sẽ hay né, đó là em nghĩ là người ta ngại nhất là cho lời khuyên. Về lời khuyên mà không có bối cảnh, hoàn cảnh và không có một đối tượng cụ thể thì cái lời khuyên nó rất dễ trở thành một cái điều không đúng. Nhưng mà em luôn muốn hỏi những người cô lớn, những người thầy lớn, nếu cô chỉ đưa ra một lời khuyên cho những cái bạn trẻ đang mắc kẹt trong cuộc sống hiện tại ngày hôm nay, các bạn ấy sống trong muôn ngàn những cái phân mảnh lẻ của bản sắc, của căn tính, và các bạn ấy có thể đang bị lạc lối, thì đâu là một lời khuyên quan trọng nhất mà từ cô dành cho các bạn? 2 chữ thôi là mình. Khó nhất đó cô. Và có cái câu chuyện của Murakami tôi rất thích, là có một người soi gương, thấy không phải mặt mình, anh ta đứng trước gương á, nhưng mà cái mặt ai á. Ông viết như một cái truyện ma, nhưng tôi đọc được trong đó một cái ẩn dụ lớn lắm. Mình biến đổi hồi nào mình không hay. Giống như cái chuyện Cửa Tùng Đôi Cánh Gài đó, cái anh đi giết quỷ một hồi biến thành quỷ hồi nào không hay. Anh soi xuống dòng gương, anh thấy con quỷ. Anh đi xuống núi hành đạo mà cầm gươm để mình trở lại cái chưởng của mình nha. Đi xuống núi hành đạo là đi giết quỷ mà, thì giết quỷ là phải đâm nó, phải chém nó, máu đổ hồi tay ảnh cũng đầy máu tới độ anh vô. Trời ơi, thành quỷ rồi. Thành ra cái Cửa Tùng rất nhẹ nhàng đẩy vô, anh đẩy không nổi nữa tại anh thành quỷ rồi. Mà chỉ vì anh đi giết quỷ. Thành ra cẩn thận đi giết quỷ một hồi thành quỷ. Thành ra mình dễ mất mình lắm. Cái mình nó quý lắm. Còn mình là ai á thì các bạn tự tìm và tự khẳng định được. Các bạn tìm được mà, bằng cách các bạn soi đi, các bạn thấy còn đúng mình không, hay là trong gương là mặt người khác rồi. Tôi bị hoài chứ giờ mới hết hồn mới chết cha. Coi chừng á mình đang bị mất cái mình mà mình yêu mình nhất á, là cái gì. Và từ cái là mình á, nó cũng có thêm một cái câu trả lời phụ là
Nhiều người cũng nói lập gia đình muộn chắc tại kén đó. Không phải, tại mình yêu mình quá rồi. Mình sợ uổng mình. Chuyện đó phải kén. Giống em. Mà nói một kiểu khác là tại mình yêu mình quá. Mình nói uổng quá. Nếu mà mình kết hôn vậy thì cuộc đời mình sẽ ABCD vậy. Không được. Thôi chờ thêm đi. Vậy đó. Thành ra là nó gọn trong đó là muốn nói các bạn là cái mình đó đáng yêu lắm. Đừng có hủy hoại nó, đừng có phụ bạc nó, đừng có vùi dập nó, phải trân trọng mình. Nói với các bạn mà tôi tự khuyên tôi đó, nhiều người nói thấy chị tàn phá, chị tự tàn phá chị quá, và họ nói đúng. Mình cứ như không say no được, đó là mình tiêu, mình không còn mình nữa để mình làm việc, mình không còn mình nữa để mình làm những điều mình yêu thích. Yeah. Và hãy cho mình thời gian, cho mình cơ hội. Cô, em thấy là em tự nhiên thông minh hẳn ra khi hỏi câu hỏi cuối này với cô. Em xin phép xin cô cái bản quyền sử dụng cái chữ làm mình để thành một cái chủ đề của Education mùa 4, vì nó hay gấp 100 lần cái chữ trưởng thành của em. Xin phép cô được gọi là sẽ ghi là được truyền cảm hứng bởi khách mời đầu tiên của Education mùa thứ 4. Và em rất là cảm ơn cô. Em rất là cảm ơn không, đúng là em thay mặt mọi người biết ơn cô đã đến đây ngày hôm nay và dành thời gian cho tụi em và cho các thính giả của Education. Dạ, tôi phải nói thêm là tôi thay mặt những cái nguồn mà tôi đã nhờ những nguồn đó tôi có mặt hôm nay, tôi ngồi ở đây để tôi nhận cái lời cảm ơn đó, chứ không phải cá nhân Nguyễn Thị Minh Ngọc nhận. Dạ rồi, em hiểu. Tụi em ghi nhận, tụi em tôn trọng điều đó. Em tin là cô cháu mình sẽ lại tiếp tục gặp nhau cho những cái dự án mà cô cháu mình đang làm với nhau, và em hy vọng cô sẽ giữ được rất nhiều sức khỏe và chịu khó về Việt Nam nhiều hơn và chia sẻ nhiều hơn. Tại vì em tin là những người thầy lớn trong giai đoạn này rất là cần thiết. Và chắc là đây là giờ em sẽ xin chào tạm biệt cô, tạm biệt các khán thính giả của Education. Đây là cái tập mở đầu rất có ý nghĩa, tập mở đầu mà đã tạo ra một cái chủ đề mới cho mùa 4 của Education, chủ đề là mình. Và nó sẽ dẫn dắt toàn bộ cái hành trình của mùa thứ 4 này xoay quanh những cái động lực, những cái khát khao cũng như những cái sự cản trở để làm mình. Và hy vọng là sẽ có một cái mùa hữu ích cho các bạn. Và một lần nữa xin cảm ơn nhà văn, đạo diễn, diễn viên, cô giáo, nói chung là cái người mang cuộc sống của những người, của những giai đoạn yếu thế đem lên sân khấu ở dưới nhiều hình thức sân khấu. Và đây là một sự biết ơn của riêng tụi em, không chỉ buổi nói chuyện này, mà biết ơn bởi vì đã có một nhà văn, đạo diễn Nguyễn Thị Minh Ngọc và có một cái cuộc đời như vậy. Tụi em rất cảm ơn. Trước khi dứt lời và gửi lời cảm ơn tất cả những người đã theo dõi chương trình này, chắc cũng kể thêm một chút xíu để gọi là cảm ơn những tác phẩm dở dang chưa ra đời được của mình. Mình kể luôn có một cái chuyện kỳ đó. Có một lần một người bạn nói đang bận, chị đi nói chuyện giúp với các master đi. Thì mình tới mình nói mình không biết gì về Công giáo để mình kể chuyện. Thì hôm nay nhân cái cuộc nói chuyện đặc biệt này cho tôi được kể những chuyện thất bại của tôi. Tại vì các bạn tiếp xúc tôi thì biết, đăng trên báo Minh Ngọc huy chương vàng này, huy vàng kia, giải thưởng tiểu thuyết này tiểu thuyết kia, nhưng mà những chuyện thất bại đâu có ai được nghe. Thành ra hôm nay cho tôi kể toàn bộ những chuyện những cái đứa con nó chưa ra đời được. Cũng như nãy giờ mình cũng rất muốn là gửi cái lời cảm ơn tới những nhân vật chưa ra đời được của mình, chứ không phải những cái chừng mặt ra không. Mình chỉ nhớ là kết thúc xong mấy master chạy lên nói cô ơi, cô gần Chúa hơn tụi tôi. Nhưng mà chỉ thật ra nói để cảm ơn những thất bại, cảm ơn những cái khó khăn đã tặng cho cuộc đời mình. Cũng như cảm ơn các bạn tạo cái điều kiện này để mình được nói cái lời cảm ơn đó.